Đẫm hàng mi ngày bố nó qua đời, rồi hàng mi đầy nước mắt ngày mà mẹ nó theo người. Những lời gièm pha chê trách người hàng xóm nói ai cười. Mẹ đi trong tuổi nhục mặc cho bao lời nói hai người. Ai sẽ lo cho nó khi ông bà ngoại đã già yếu? Ai chăm sóc cho nó được bằng như mẹ hiền dấu yêu? Ai chở nó đi học rồi lại đón nó mỗi chiều? Ai đắp chăn cho nó mỗi khi đêm lạnh do điều hiu? Em đã khóc rất là nhiều nhưng có ai xót cho em? Nó thèm đồng tiền lẻ của mẹ cho nó để ăn kem. Nó thèm tiếng à ơi của mẹ ru nó ngủ trong đêm. Nhưng có lẽ sẽ là ký ức mà nó giấu sâu mà trong tim. Vì mẹ đã nhẫn tâm và em đừng khóc góc hiên nhà. Theo người đàn ông lạ mà nhìn em không chút xót xa. Tay mẹ rút vài trăm ngàn nhét vội cho ông bà. Bước lên chiếc xe lạ rồi bóng mẹ dần dần xa. Và ngày tháng trôi qua lời chế giễu lời gièm pha. Nó vẫn nghe vẫn biết nó vẫn mặc kệ người ta. Nhưng đâu đó trong suy nghĩ nó vẫn không thể bỏ ngoài tai. Những lời đó như động lực giúp nó cứ lao vào sa đà. Cứ thế nó bỏ học bắt đầu biết cãi lời ông bà. Ăn cắp hết tiền nhà cùng tụi bạn bỏ đi xa. Bước chân lên Sài Thành nơi lộng lẫy xa hoa. Bắt đầu tập tành chơi từ việc cà phê với thuốc lá. Tập siết nó bồ đà rồi dần dần chơi với ma. Khi túi không còn đạn bắt đầu ăn cắp của người ta. Cướp giật xin điểu lập băng đâm chém với người lạ. Rồi một ngày nó đã bị bắt khi giao hàng cấm trong quán bar. Tòa tuyên án mất hình phạt là 8 năm ngồi trong nhà đá. Đôi chân như ngạ quỷ không biết tới bao giờ được ra. Tương lai như khép lại không biết bao giờ nó được thả. Nó được về với xã hội nó sẽ được sống như người ta. Ngày nó vào trại chỉ có ông bà nó tới thăm. Nó nói với ông bà là con nhớ mẹ lắm. Giọt nước mắt nó ngậm ngùi ông bà chỉ biết ngồi lặng thầm. Nó bước quay vào trong với một nỗi buồn sâu thẳm. Giấc ngủ đêm nay nó muốn mơ mình thấy mẹ đến thăm nó và sẽ hát ru cho nó nghe. Nó sẽ nằm trong lòng mẹ và ngủ một giấc thật là dài. Nó sẽ ôm chặt lấy mẹ giữ mẹ của nó lại mãi mãi. Nếu như ngày đó mẹ nó không bước theo đam mê, nếu mẹ ở lại thì cuộc đời nó đâu phải như thế. Nếu như còn có mẹ thì tương lai nó đâu ê chề. Và nếu nó còn có mẹ thì cuộc sống đã bình yên nơi vùng quê. Đôi lúc nó rất hận và dường như căm ghét mẹ lắm. Mẹ bỏ rơi cuộc sống nó con tàu bé nhỏ như bị đắm. Giữa cuộc đời đầy cám dỗ với những con đường đi sai lầm. Nó vấp ngã thật là đau rồi phải hối hận trong âm thầm. Giờ đây sau song sắt bộ quần áo sọc trắng đen. Giọt nước buồn lăn trên mắt thấm vào môi vì đắng men. Ngồi đếm những bít cắt làm nước mắt càng đắng thêm. Và đôi lúc lòng đau thắt hình ảnh mẹ bị lấm lem. Nó đã rất là buồn khi mà mẹ không đến thăm. Nó cứ chờ mẹ mãi chờ mẹ hoài theo tháng năm. Có lẽ mẹ đã quên đứa con hư như nó rồi. Nhưng nó sẽ luôn mãi nhớ luôn giữ hình ảnh mẹ mãi thôi. Giờ đây sau song sắt bộ quần áo sọc trắng đen. Giọt nước buồn lăn trên mắt thấm vào môi vì đắng men. Ngồi đếm những bít cắt làm nước mắt càng đắng thêm. Và đôi lúc lòng đau thắt hình ảnh mẹ bị lấm lem. Nó đã rất là buồn khi mà mẹ không đến thăm. Nó cứ chờ mẹ mãi chờ mẹ hoài theo tháng năm. Có lẽ mẹ đã quên đứa con hư như nó rồi. Nhưng nó sẽ luôn mãi nhớ luôn giữ hình ảnh mẹ mãi thôi. Giờ đây sau song sắt bộ quần áo sọc trắng đen. Giọt nước buồn lăn trên mắt thấm vào môi vì đắng men. Ngồi đếm những bít cắt làm nước mắt càng đắng thêm. Và đôi lúc lòng đau thắt hình ảnh mẹ bị lấm lem. Nó đã rất là buồn khi mà mẹ không đến thăm. Nó cứ chờ mẹ mãi chờ mẹ hoài theo tháng năm. Có lẽ mẹ đã quên đứa con hư như nó rồi. Nhưng nó sẽ luôn mãi nhớ luôn giữ hình ảnh mẹ mãi thôi.